Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi sáng mưa rất là lớn luôn. Và bây giờ thì thời tiết đã tốt hơn. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều máy bay chở hàng đến và đi. Cùng theo mình đi khám phá xem những chiếc máy bay chở hàng nào để đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất nhé. Và bây giờ thì đi khám phá thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ có một chiếc Boeing 7879 Dreamliner của United Airlines. Hãng không này thì hôm nay đi trễ nha mọi người. Hôm nay thì nó bị trễ mất 4 tiếng đồng hồ. Bây giờ là 10 giờ sáng và chiếc máy bay đã được đẩy lui ra khu vực đường lăn để chuẩn bị tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này sẽ có hành trình từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Hồng Kông và từ Hồng Kông đi Mỹ. Và trước tiên thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải đó đi mọi người, nơi một chiếc Airbus A350-900 của Starlux đang bước vào hạ cánh. Và đầu giờ sáng nay thì một trận mưa rất là lớn ở sân bay Tân Sơn Nhất đã trôi hết các bụi bẩn đi. Nên thế hôm nay điều kiện thời tiết bây giờ thì rất là đẹp luôn mọi người. Tí nữa sẽ có nắng lên nữa cơ. Bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái khu vực đường lăn nơi chiếc Boeing 7879 Dreamliner của United. Một hãng hàng không tới từ Hoa Kỳ. Là hãng hàng không này là hãng hàng không lớn nhất của Hoa Kỳ và trên thế giới luôn mọi người. Trụ sở chính là ở Chicago, Illinois, Hoa Kỳ. Liên minh hàng không của United là một thành viên sáng lập của Star Alliance, liên minh hàng không rất là lớn và trung tâm hoạt động thì ở các sân bay lớn của Mỹ. Và gần đây thì hãng hàng không này mới mở chặng bay từ sân bay của Hoa Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và một điều khá là đặc biệt là có một quá cảnh ở tại sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và tạm thời thì chiếc máy bay này đang tiến lên đường băng 25 trái thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Boeing 777-300ER của Eva Air. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Ngay sau khi chiếc Boeing 777-300ER hạ cánh thì chúng ta sẽ quay trở lại đường băng 25 trái, nơi chiếc máy bay của United đang ở đường băng. Và United là sở hữu đội bay rất là lớn với nhiều máy bay hiện đại với hơn 900 máy bay, bao gồm cả dòng Boeing và Airbus, phục vụ các chặng bay đường ngắn, đường dài và đường trung. Mạng lưới bay thì có rất là nhiều. Trước đây hãng hàng không United cũng đã có những chặng bay tới sân bay Tân Sơn Nhất và đã bỏ không bay nữa khoảng gần 8 năm và bây giờ thì mới bay lại. Vẫn cái khung giờ đấy, vẫn cái thời gian đấy, nếu mà ngày xưa mà ai mà đi hãng United đi Mỹ á thì cũng biết rằng là hãng hàng không này sẽ tới sân bay Tân Sơn Nhất vào nửa đêm và đến khoảng 6 giờ sáng thì hãng sẽ cất cánh và chặng bay luôn luôn là quá cảnh ở sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Đây là một điều khá là thú vị đúng không mọi người? Ngày xưa họ bay cả 747, 737 cơ, nhưng mà giờ thì họ đã nâng cấp đội bay lên Boeing 787 để bay cho chặng này. Và chiếc máy bay thì hôm nay thì lại bị trễ, nên thế là được dịp mà rất là nhiều người đam mê hàng không hoặc là muốn ngắm nhìn rõ hơn chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của United này thì cũng đây là một trong những cái cơ hội rất là hiếm hoi. Và hãng hàng không này tại vì nó cất cánh được khoảng 6 giờ sáng nên thế là chưa có một quán cà phê nào hay là một cái vị trí nào có thể ngắm nó rõ đẹp như thế này. Và
bây giờ thì chiếc máy bay này đã bị chậm mất khoảng 4 tiếng đồng hồ, cũng là một dịp để mọi người có thể là ngắm nhìn chiếc máy bay bên này. Bây giờ chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái và đã được đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 7879 Dreamliner này nha. Boeing 7879 Dreamliner rất là đẹp đúng không mọi người? Cái đôi cánh cong của nó nhìn rất là đẹp luôn. Bây giờ chuyển lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Airbus A350-900 của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và trong khung giờ và buổi sáng này thì thường các chuyến bay từ hướng về từ Đài Loan về rất là nhiều, và từ Malaysia lên nữa. Bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. China Airlines thì là một hãng hàng không vận tải hành khách và hàng hóa luôn. Và Airbus A350-900 cũng thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đặc biệt thì nó có một chiếc máy bay rất là đặc biệt với màu sơn carbon của Airbus đó mọi người. Và bây giờ thì sau khi máy bay hạ cánh thì chúng ta sẽ trở lại với khu vực đường lăn, nơi có một chiếc Airbus A350-900 của hãng hàng không Air France Pháp. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Charles de Gaulle Paris Pháp. Và hãng không Air France và hãng hàng không Vietnam Airlines là cốt xe nhau chặng bay này. Nghĩa là một hôm thì sẽ là Air France bay, một hôm là Vietnam Airlines bay. Và mọi người có thể đặt vé thì nhớ chú ý nhé, xem là hôm nào chúng ta sẽ đi vé của Vietnam Airlines, hôm nào sẽ đi bay của chuyến của Air France nhé. Và Airbus A350-900 là hiện tại thì là chặng bay này cũng được Vietnam Airlines khai thác. Nên thế là trước đây thì hãng hàng không Air France khai thác dòng máy bay Boeing 777-200 thì ghế nó cũ hơn rất là nhiều. Và gần đây thì hãng hàng không này đã nâng cấp lên đội bay Airbus A350-900 rồi. Nên thế là hệ thống rất là mới, dịch vụ cũng tốt. Nhưng thế là bây giờ thì mọi người không còn quá nhiều lăn tăn khi mà lựa chọn là giữa Air France và Vietnam Airlines để cho một chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Charles de Gaulle Paris Pháp. Và tạm thời chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ ở đây để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh. Chúng ta sẽ cùng trở lại với đường băng 25 phải. Và đường băng 25 phải của chúng ta đang đón chiếc Airbus A330-300 của Cathay Pacific. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của Cathay Pacific hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái chiếc Airbus A350-900 của Air France được lệnh tiến lên đường băng. Và Air France là một trong những hãng hàng không tới sân bay Tân Sơn Nhất rất là lâu đời rồi. Họ vẫn duy trì thường xuyên chặng bay kết nối giữa Pháp và Việt Nam. Và
Air France thì nổi tiếng với dịch vụ cao cấp, tiện nghi và rất là sang trọng theo kiểu của người Pháp. Và nổi bật thì của nó là một tông màu trắng mọi người. Air France hiện tại thì cũng thuộc liên minh hàng không SkyTeam, cũng giống Việt Nam mọi người. Nên thế là mọi người mà có thẻ cao của Vietnam Airlines thì khi mà đi Air France cũng được rất là nhiều quyền lợi á. Bây giờ thì chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái và sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Charles de Gaulle, Paris, Pháp. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A350-900 rất là đẹp này nha. Do là bay chặng xa và mang nhiều nhiên liệu và hành khách nên thế là chiếc máy bay chạy đà rất là xa đó mọi người thấy không? Thường thì đến đoạn này là bay lên rất là cao rồi, nhưng mà giờ thì chiếc máy bay mới nhấc cái bánh mũi lên. Quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chúng ta có một chiếc máy bay chở hàng của Thổ Nhĩ Kỳ, Turkish Airlines Cargo. Và hôm nay là một ngày rất là nhiều chiếc máy bay Boeing 737 chở hàng nha mọi người. Và bây giờ là chiếc máy bay của Turkish Airlines Cargo, chiếc máy bay đang tiến ra đường băng 25 trái. Và Boeing 737 chở hàng này là một trong những đội bay chở hàng cũng rất là mạnh mẽ của Turkish. Tuy là sẽ không chở được nhiều hàng cồng kềnh như Boeing 747, nhưng mà lượng hàng hóa mà của Boeing 737 chở hàng này mang cũng rất là nhiều luôn chứ không ít đâu. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ đây một chút. Một điều rất là đặc biệt hơn nữa về cái dòng máy bay của Boeing 737 của hãng hàng không Thổ Nhĩ Kỳ này là một trong những cái máy bay chở hàng mà có thể chở hàng thẳng từ Việt Nam qua Thổ Nhĩ Kỳ và các nước châu Âu khác nữa. Và các chặng bay như thế này thường là thuê bao chuyến á. Mọi người có thể liên hệ với hãng hàng không nếu mà muốn gửi hàng hóa gì số lượng rất là lớn đi thì cũng có thể liên hệ các hãng hàng không vận tải này thì họ sẽ có những cái giá rất là ưu đãi cho mọi người. Và mọi người biết không, những chiếc máy bay Boeing 737 chở hàng này thì với buồng lái họ cũng không khác gì so với buồng lái của Boeing 737 chở khách đâu nha mọi người. Và điều đặc biệt để phân biệt nếu mà không có chữ cargo ở phần trên thân thì mọi người có thể nhìn thấy rằng máy bay chở hàng thì không có cửa sổ nào luôn, chỉ có những cái cửa cho buồng lái thôi hoặc cửa lớn thôi, chứ không hề có các cửa sổ nhỏ nhỏ trên thân. Đây là điểm phân biệt cho các dòng máy bay chở hàng và máy bay chở khách. Bây giờ thì chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái và trong một vài phút tới, chiếc máy bay sẽ được đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho lệnh khởi hành. Và chiếc máy bay này sẽ khởi hành đi Singapore mọi người. Bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Ngay sau khi chiếc Boeing 737 chở hàng của Turkish Airlines Cargo cất cánh thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc máy bay khác, chiếc Airbus A350-900 của Singapore. Cái máy bay đang bước vào hạ cánh.
chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ở đường băng 25 trái, nơi chiếc Boeing 777 chở hàng của Seaway West Airlines, một hãng hàng không đến từ Azerbaijan, đang tiến ra đường băng 25 trái. Và khi mà chiếc máy bay này mới nhận về khoảng hơn 1 tuần tuổi thôi thì chiếc máy bay này đã có thực hiện chặng bay tới sân bay Tân Sơn Nhất. Lúc đấy thì điều kiện thời tiết nắng vàng cũng rất là đẹp và lúc đấy chiếc máy bay cực kỳ đẹp luôn. Và một câu hỏi rất là vui là phi công lái Boeing 777 chở hàng thì có thể lái được máy bay Boeing 777 chở khách không? Thì nói chung về chứng chỉ thì họ cần phải học những cái loại chứng chỉ về Boeing rồi, đúng không? Và điều mà phi công rất là đặc biệt thì là lái Boeing 777-300ER thì không phải cần học lại từ đầu để lái Boeing 777 chở hàng. Nhưng mà đào tạo chuyển đổi là họ cần đào tạo khác biệt nha mọi người. Mặc dù buồng lái và hệ thống máy bay cơ bản gần như giống hệt nhau, nhưng phi công vẫn bắt buộc phải trải qua một khóa học ngắn gọi là đào tạo khác biệt, different training, trước khi chuyển đổi giữa hai phiên bản. Khóa đào tạo này tập trung vào những điểm khác biệt mấu chốt như là hệ thống chở hàng của Boeing 777 chở hàng nhé, vận hành cửa hàng chính này, và hệ thống xếp dỡ hàng hóa này, hệ thống báo cháy, dập lửa. Đây là điểm rất quan trọng. Hệ thống dập lửa ở khoang hàng chính của Boeing 777 rất là phức tạp hơn nhiều so với khoang bụng của máy bay chở khách. Khu vực nghỉ ngơi của phi hành đoàn cũng rất là khác biệt nha mọi người. Hệ thống cửa của Boeing 777 chở khách thì là hệ thống điều áp khoang hành khách, hệ thống oxy, nói chung là vận hành cũng khá là khác biệt với nhau. Vận hành thực tế thường là bay riêng, mặc dù là về lý thuyết nha, phi công có thể cả hai loại này có thể bay chung với nhau, nhưng mà các hãng hàng không thường sẽ phân chia phi công bay cho loại chở khách và phi công bay cho loại chở hàng để đảm bảo là mọi người sẽ đảm bảo cái gọi là việc phân chia này giúp tối ưu hóa lịch trình, giảm chi phí đào tạo khác biệt liên tục, giúp phi công thành thạo hơn trong các quy trình cụ thể của một dòng máy bay nào đấy. Đây cũng một là điểm khá là thú vị đúng không mọi người? Cứ đâu phải cái máy bay nào giống nhau là có thể bay chung được đâu, đều cần phải có chứng chỉ và có sự khác biệt nhau rất là lớn luôn mọi người. Bây giờ Seaway West Airlines Boeing 777 chở hàng được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và nói thêm một tí là chung một cái bằng lái gốc là type rating Boeing 777 nhưng không thể tự ý đổi máy bay chở khách sang máy bay chở hàng ngay mà không có một khóa đào tạo ngắn về các hệ thống khác biệt. Trên thực tế các hãng bay thường xếp họ bay riêng luôn, là bay chở hàng là chở hàng mà chở khách là chở khách. Đây là một điều cũng khá là thú vị. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Baku, Azerbaijan. Ngay sau khi chiếc Boeing 777 rất là đẹp chở hàng này đã cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía sau thôi chúng ta đã thấy bóng dáng của chiếc Airbus A330-300 của Thái Airways. Thái Airways hôm nay sử dụng dòng máy bay Airbus A330 tới sân bay Tân Sơn Nhất. Thông thường thì hãng hàng không này hiện tại đang sử dụng những dòng máy bay Airbus A320, nhưng mà hôm nay thì hãng lại sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300. Và bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Bangkok, Thái Lan. Theo như lịch của Flyrida 24 thì ngày mai thì hãng không Thái Airways sẽ sử dụng dòng máy bay Boeing 777 của mình tới sân bay Tân Sơn Nhất và hy vọng mai hãng đó sẽ đưa dòng máy bay đó tới. Còn bây giờ thì chúng ta lại có một chiếc Boeing 777 chở hàng khác của Corona Cargo, một hãng hàng không đến từ Hàn Quốc. Chiếc
chiếc máy bay đang được tiến ra đường băng 25 trái để thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Incheon của Hàn Quốc. Và Korean Cargo là một hãng hàng không vận tải thường xuyên có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất. Cứ mỗi buổi sáng thì trong tuần thì có vài ngày thì hãng hàng không này sẽ xuất hiện. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang được lệnh tiến ra đường băng 25 trái nhưng mà chưa được cất cánh luôn đâu. Chiếc máy bay này đang chờ một máy bay khác về hạ cánh. Và Boeing 777 hôm nay rất là nhiều luôn mọi người, từ chở khách đến chở hàng luôn. Còn quay trở lại với đường băng 25 phải, chúng ta đang có một chiếc Boeing 777 chở khách của EVE, hãng không đến từ Đài Loan, thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Ngay sau khi chiếc Boeing 777 chở khách của EVE hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta quay trở lại với đường băng 25 trái một chút ha mọi người ha. Nơi mà chiếc Boeing 777 chở hàng của Korean Cargo đã được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và Boeing 777 chở hàng là một trong những phiên bản mà để chở hàng và cũng có thể sắp tới đây sẽ thay thế cho dòng Boeing 747 mọi người. Boeing 747 nói vậy thôi chứ hiện tại còn cũng bắt đầu đến cái tuổi mà về hưu khá là nhiều rồi. Và Boeing 777 chở hàng có thể sẽ là ngôi sao sẽ thay thế dòng máy bay Boeing 747 chở hàng. Và Boeing 777 chở hàng này thì ở khoang của dưới là họ không còn ghế gì cả. Họ sẽ làm những cái tấm đỡ để có thể đỡ được các khối hàng hóa vào bên trong và có thể chở được hàng hóa rất là nhiều luôn. Còn ở buồng lái thì chỉ có hệ thống buồng lái cũng như ghế ngồi, phòng nghỉ và nhà vệ sinh cho phi công thôi, và một cái khu vực bếp để họ có thể đun nóng những đồ ăn trong những chặng bay dài. Và đây là màu sơn cũ của hãng hàng không Korean nha mọi người. Đó, chứ hiện tại thì hãng hàng không Korean đã có nhận diện thương hiệu mới, màu sơn cũng mới rồi. Và họ cũng đã sơn của những dòng máy bay mới của họ theo những cái màu chuẩn mới của họ. Còn đây là những cái màu cũ này mọi người, và tương lai sắp tới đây thì họ sẽ thay đổi hoàn toàn luôn á. Và những hình ảnh này sẽ có khi đi vào lịch sử luôn đó mọi người. Và nói vui vậy thôi, bây giờ chiếc máy bay Boeing 777 chở hàng của Korean Cargo được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Incheon của Hàn Quốc. Và do buổi sáng nay thì ở sân bay Tân Sơn Nhất có một trận mưa rất là lớn luôn. Và hình ảnh ghi hôm đấy thì cũng không đẹp lắm. Nhưng mà giờ đây thì mình sẽ để vào phần cuối, mời mọi người đón xem nhé. Và đó là lúc trời nắng lên. Còn buổi sáng sớm thì nó sẽ như thế nào? Cùng mình đi khám phá đi nhé. Và video do là quay vào buổi sáng sớm và mưa cũng rất là lớn nên thấy hình ảnh thì cũng không sắc nét được như đầu video được. Mọi người có gì thông cảm nhé. Đây là những hình ảnh vào trong cơn mưa vào buổi sáng nay và chiếc Boeing 777 chở hàng của Seaway West Airlines đang bước vào hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện thời tiết mưa vừa chứ cũng không quá lớn đâu. Và mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của nó trong mưa nhé, rất đẹp luôn đấy. Và sáng nay bạn nào bị mắc mưa thì giơ tay điểm danh nào. Hôm nay thì buổi sáng từ 5 giờ sáng thì điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất mưa rất lớn đúng không mọi người.
mưa mà trắng trời luôn, mưa sấm chớp đùng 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 luôn. Nhưng mà các máy bay vẫn về hạ cánh được rất là ổn, chứ không đến nỗi là phải bay vòng trời quá nhiều. Và sau khi chiếc Boeing 777 chở hàng của Silhouette Airlines hạ cánh thì chúng ta sẽ chuyển qua cái khu vực đường băng 25 trái, nơi một chiếc máy bay cũng rất là đẹp khác cũng đang chờ cất cánh. Bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của Flyone đang bay thuê cho Air Cambodia. Chiếc máy bay sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Campuchia. Và mời mọi người chiêm ngưỡng cái màu sơn rất là đẹp bay cất cánh trong cái điều kiện thời tiết mưa như này, rất đẹp luôn nha mọi người. Màu sơn này đẹp đúng không mọi người? Rất đẹp luôn, không thể chê vào đâu được trong với điều kiện thời tiết này, màu sơn cực kỳ nổi bật luôn. Chiếc máy bay sẽ lấy độ cao hướng về Campuchia. Và hôm nay buổi sáng sớm ngày hôm nay thì khoảng tầm 8:30 ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng đón thêm rất là nhiều vị khách rất là đặc biệt. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với EC225 của công ty bay trực thăng miền Nam Việt Nam. Chiếc EC225 này sẽ bay về sân bay Tân Sơn Nhất và sẽ nghỉ ở đây trong vòng 1 ngày. Để sắp tới hình như là họ chuẩn bị có sự kiện bay phục vụ gì đấy, là phục vụ chuyên cơ gì đấy thì mình không rõ lắm, nhưng mà sẽ ở đây 1 đêm trước khi là sẽ thực hiện các nhiệm vụ của mình. Và đây là một trong những dịp hiếm hoi mà chúng ta sẽ thấy các máy bay EC225 sẽ di chuyển từ sân bay Vũng Tàu về đến sân bay Tân Sơn Nhất và sẽ làm nhiệm vụ ở đây. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của những chiếc EC225 đầu tiên nha. Và những chiếc EC225 này ngày bình thường nhé thì sử dụng để bay vận tải đi dầu khí, phục vụ vận chuyển nhân sự, thiết bị ra các giàn khoan ngoài khơi, ở ngoài khơi xa mọi người. Nhiệm vụ đặc biệt hơn nữa là cứu hộ cứu nạn. Đây là một trong những nhiệm vụ nổi bật mà mọi người sẽ thấy lâu lâu sẽ có những chuyến máy bay EC225 hay đáp ở bệnh viện 175 mọi người. Là những chiếc EC225 này sẽ bay ra ngoài khu vực đảo Trường Sa hoặc Hoàng Sa của Việt Nam, cứu hộ người dân, ngư dân, chiến sĩ và những người sống ở đảo. Nếu có bệnh gì khẩn cấp cần chuyển về khu vực đất liền thì những chiếc EC225 này sẽ bay ra đấy đón người bệnh và sẽ về đến sàn đáp ở bệnh viện 175 mọi người. Nên thế những hình ảnh mà những chiếc EC225 này thì thường xuyên lâu lâu mọi người sẽ thấy được các bạn trẻ mà đam mê hàng không, các bạn hay đi chụp rất là đẹp luôn. Những hình ảnh rất đẹp, rất ý nghĩa luôn. Và lâu lâu trên báo Quân đội Nhân dân cũng có những cái thông tin về những chiếc EC225 cứu hộ người dân đó mọi người. Còn đây là chiếc thứ hai đang bước vào hạ cánh. EC225 được sản xuất tại Pháp, tổ bay thì có 2 người thôi. Khả năng chở tối đa từ 19 đến 24 hành khách. Trọng lượng cất cánh tối đa khoảng 11.000 kg. Tầm bay thì khoảng từ 850 đến 980 km. Cho phép nó vươn tới các vị trí xa ở trên biển. Tốc độ hành trình khoảng 260 km/h. Và Việt Nam chính thức nhận EC225 thì đầu khoảng từ năm 2009 đến 2012. Và nó đã chứng minh năng lực vượt trội của mình. Và mọi người thấy không, chiếc máy bay đang bay trong cơn mưa nhẹ rất là đẹp luôn á. Và
bay ngang qua landmark này nè mọi người, rất đẹp, rất ý nghĩa luôn. Và bây giờ những chiếc máy bay OC-225 sẽ về đáp tại khu vực đáp của mình. Và ngày mai khi mà những chiếc máy bay này cất cánh rời đi thì mình sẽ cố gắng quay cho mọi người cùng thấy nhé. Còn bây giờ thì video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm, theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình với nhé. Mọi người đừng có ngại gì cả, cứ để lại dưới phần bình luận, mình sẽ đọc hết. Mình không xóa bất kỳ một comment nào đâu, mọi người cứ yên tâm như vậy nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.